Chào mừng anh em đến với video recap thứ 12 của GearUp. Một tuần nữa lại trôi qua và không muốn nhắc tới nhưng có lẽ dịch bệnh vẫn là chủ đề bao trùm khắp Việt Nam. Chúng tôi thì có rất nhiều các mẫu xe thú vị đang chờ để gửi tới anh em những video đánh giá chân thực nhất như là Kia Morning, Kia Sorento hay là Mazda CX-3, nhưng rất tiếc là mọi hoạt động đều đã dừng lại cách đây khoảng 5 tuần. Hy vọng là chúng ta sẽ sớm quay trở lại một trạng thái bình thường mới và GearUp mỗi tuần sẽ có khoảng một vài video hay ho gửi tới các bạn. Còn trong lúc chờ đợi thì tôi cho rằng recap vẫn là một món ăn tinh thần đơn giản nhưng không thể thiếu của những người anh em đồng gear. Thông tin về chiếc Mazda BT50 2021 với tôi là không quá mới mẻ vì thông số của chiếc xe này đã được cộng đồng yêu xe chia sẻ trên internet từ rất lâu rồi. Tuy nhiên thì với tôi đây vẫn là sự kiện đáng chú ý nhất trong tuần vừa qua. Mẫu xe Reverse của chiếc Isuzu D-Max thì có giá bán khởi động từ 659 triệu, tức là cao hơn chiếc D-Max khoảng 29 triệu. Đồng thời thì được ưu đãi giai đoạn đầu là 20 triệu đồng. Nhiều anh em chia sẻ rằng chiếc Mazda BT50 2021 có phần ngoại hình quá hiền, nó giống với chiếc Mazda CX-8 cắt mui và thêm một cái thùng, và tôi cho là khó có thể bác bỏ được nhận định này. Tuy vậy thì phần ngoại hình có vẻ là mềm mại thời trang, chưa chắc là điểm trừ trong bối cảnh mà người ta đang dùng xe bán tải những chiếc xe con ở trong đô thị. Và với tôi thì riêng bản thân cá nhân tôi cho rằng ngoại hình của chiếc BT50 không phải là điểm trừ. Các chi tiết khác về chiếc Mazda BT50 2021 với tôi là không cần phải bàn tới nhiều vì chiếc Isuzu D-Max đã ra mắt từ khá lâu rồi. Và thực tế thì tôi đã có một video đánh giá với mẫu xe này nhưng không phải ở trên GearUp. Kia Rio bây giờ không phải là một cái tên dễ nhớ ở thị trường Việt Nam, mặc dù đây đã từng là một mẫu xe gây sóng gió với một phong cách rất Hàn Quốc, trẻ trung, thời trang, nhiều trang bị. Rất nhiều lý do dẫn tới việc Kia Rio bị xóa bỏ khỏi thị trường Việt Nam và nhiều thị trường khác có lẽ đã bắt đầu đồng thuận với ý kiến này. Ở Mỹ thì doanh số của Kia Rio bị giảm dần tới 50% từ năm 2013 và rất nhiều người cho rằng xu hướng chuyển dịch từ những mẫu xe cỡ nhỏ gầm thấp sang những mẫu crossover cỡ nhỏ dành cho đô thị là một xu thế không thể tránh khỏi. Ngoài ra thì mức giá không quá chênh lệch với chiếc xe đàn anh Kia Forte ở thị trường Mỹ cũng được người ta cho là nguyên nhân khiến cho chiếc Rio bị sụt giảm doanh số trầm trọng. Và các bạn cũng đừng thấy lạ khi mà chúng tôi hiển thị hình ảnh chiếc Kia Rio nó rất khác với chiếc Kia Sorento ở thị trường Việt Nam vì chúng vốn khác nhau mà. Xu thế loại bỏ dần những mẫu xe gầm thấp có lẽ nó không phải là một xu thế mới mà nó là một cái bánh đa khổng lồ đã bắt đầu lăn bánh từ rất lâu rồi. Chúng ta có thể nhắc tới thương hiệu Ford khi mà họ quyết định cắt bỏ hoàn toàn tất cả những mẫu xe gầm thấp ở quê nhà Mỹ và chỉ giữ lại một cái tên duy nhất mang tính biểu tượng là chiếc Mustang. Rồi mới đây hàng loạt những cái tên sedan bình dân cỡ lớn bị loại bỏ và mới nhất, cái tên mới nhất được nhắc tới là Toyota Avalon. Ngay lập tức ở phần tin này chúng ta sẽ có một minh chứng, đó là chiếc Mazda MX-30 vừa mới được chính thức ra mắt ở thị trường Mỹ. Nó là một đại diện tiêu biểu cho trường phái những chiếc crossover cỡ rất nhỏ dành cho đô thị. Mẫu xe được coi là chiếc CX-30 chạy điện này thì được bán ra với mức giá là gần 35.000 đô, tức là chỉ thua kém chiếc Mercedes-Benz GLA ở Mỹ khoảng 1.000 đô thôi. Chiếc xe được coi là chiếc CX-30 chạy điện có một động cơ điện với 143 mã lực và 271 Nm mô men xoắn, và con số đi được với một lần sạc chỉ khiêm tốn dừng lại ở 160 km. Và bởi thế thì Mazda họ tạo ra một chương trình vô cùng đặc biệt, đó là cho những chủ xe Mazda MX-30 mượn một chiếc xe để đi lại nếu các bạn có kế hoạch di chuyển dài ngày. Vì vậy thì các bạn cũng đừng tưởng tượng rằng chúng ta có tới 2 chiếc xe khác nhau, vì chương trình này chỉ cho mượn xe tối đa là 10 ngày trên một lần thôi. Mẫu xe điện đầu tiên được sản xuất hàng loạt của Mazda rất tiếc lại không có một nền tảng chuyên biệt mà nó được chia sẻ mọi thứ từ chiếc Mazda CX-30. Mọi kích thước đều giống hệt nhau trừ việc là chiếc MX-30 cao hơn 15mm. Đồng thời thì giống như các mẫu xe điện khác, chiếc Mazda MX-30 được cho là có lợi thế khi có một khối phi rất nặng được nằm dưới sàn và nó có thể mang tới một cái cảm giác lái thú vị hơn so với chiếc CX-30. Ngoài phần ngoại hình rất là lạ mắt độc đáo thì chiếc MX-30 cũng nổi bật bởi kiểu cửa suicide, rồi bên trong các bạn có một phần yên ngựa rất khác biệt với thế giới xe hơi còn lại. Tuần không có quá nhiều thông tin thế nên là recap thứ 12 của GearUp có lẽ sẽ dừng lại tại đây. Kết thúc phần thông tin chúng ta sẽ đến với phần giải trí, đó là một phút hình ảnh rất đẹp của chiếc Nissan Z, mẫu xe thể thao vừa mới ra mắt thế hệ mới với động cơ 3.0 V6 tăng áp kép mạnh tới 400 mã lực nhưng giá bán thì vô cùng dễ thương, 40.000 đô ở thị trường Mỹ.